Máy bay bốc cháy như quả cầu lửa nhưng 21 hành khách sống sót kỳ diệu. Sập khách sạn cách ly khiến cho 29 người chết, quan chức Trung Quốc phải đền tội. Úc, toa tàu văng khỏi đường ray sau va chạm kinh hoàng, tài xế bị mắc kẹt. Lũ lụt sạt lở thảm khốc ở Ấn Độ khiến cho hơn 60 người tử nạn. Bám vào khinh khí cầu, người đàn ông rơi 100 mét tử vong ở Israel. Myanmar truy lùng bắt lại nhiều phạm nhân trong số 5.600 người được phóng thích. Từ chối ra làm chứng, đồng minh của ông Trump bị cáo buộc khinh thường quốc hội. Một khám phá bí ẩn số đầu tiên, lời nguyền Pharaoh và những bí mật chôn giấu trong kim tự tháp Ai Cập. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Sáng nay ngày 20 tháng 10, máy bay chở theo 21 người rơi xuống ngoại ô thành phố Houston ở bang Texas, nhưng phép màu đã xảy ra khi không ai bị thương nghiêm trọng. Ban An toàn Cộng đồng Texas xác nhận tai nạn ở gần Brookside. Cảnh sát địa phương cho biết, sau cú rơi, 18 hành khách và 3 thành viên phi hành đoàn đều được sơ tán an toàn. 2 người được đưa vào bệnh viện, hành khách nhỏ tuổi nhất là 10 tuổi. Tại hiện trường, phần đầu máy bay hỏng nặng, vỡ nát nhưng phần đuôi nguyên vẹn. Khói đen bốc lên nghi ngút và lính cứu hỏa đang cố gắng dọn dẹp hiện trường. Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA xác định máy bay gặp nạn là chiếc McDonnell Douglas MD-87. Nó đã vướng vào một hàng rào của sân bay Houston Executive và bốc cháy vào khoảng 10 giờ sáng nay theo giờ địa phương. Giám đốc sân bay Andrew Perry cho biết, chuyến bay ban đầu cất cánh bình thường, tuy nhiên nó bị vướng vào hàng rào và tôi không hiểu lý do vì sao. Đáng lẽ máy bay phải vút lên bầu trời vào thời điểm đó. Tôi nhận ra có sự cố và chỉ vài giây sau, một quả cầu lửa bốc lên và chiếc máy bay rơi xuống. Đài ABC Mỹ cập nhật vào trưa nay vẫn chưa rõ nguyên nhân tai nạn. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đang dẫn dắt cuộc điều tra. Trung Quốc bỏ tù 20 quan chức vì tham nhũng có liên quan đến vụ sập khách sạn cách ly Covid-19 hồi năm ngoái. Vụ việc khiến cho dư luận Trung Quốc vô cùng tức giận vì tiêu chuẩn an toàn nhà ở lỏng lẻo tại nước này. Tháng 3 năm ngoái, khách sạn Jinjia ở thành phố Tuyền Châu, miền Nam Trung Quốc bất ngờ sập xuống, cướp đi sinh mạng của 29 người và khiến cho 50 người khác bị thương. Lúc đó khách sạn có 66 phòng, là nơi cách ly tập trung của người đi từ vùng dịch trở về Tuyền Châu. Nhà chức trách ngay lập tức điều tra phát hiện khách sạn đã xây dựng trái phép thêm 3 tầng, trên cấu trúc 4 tầng ban đầu. Các quan chức giám sát an toàn đã thông đồng với chủ khách sạn để viết báo cáo sai lệch về công trình này. Trong phiên tòa ở Tuyền Châu hôm Chủ nhật vừa qua, hội đồng xét xử tuyên án chủ khách sạn, bị cáo Yang Jingan 20 năm tù vì gây tai nạn nghiêm trọng và làm giả giấy tờ và hối lộ. 12 người khác nhận án tù từ 2 năm rưỡi đến 13 năm vì các tội danh tương tự. Thêm vào đó, 7 quan chức bị phạt tù từ 2 đến hơn 6 năm với các tội danh như nhận hối lộ và lơ là nhiệm vụ. Cư dân mạng Trung Quốc vẫn đang nổi giận sau phiên tòa. Một người viết trên Weibo, các công trình giờ đây mềm yếu như miếng đậu phụ. Chúng không chỉ gây hại cho cư dân mà là những người xây dựng vô tâm cũng sẽ phải trả giá đắt. Một vài dân mạng cho rằng các quan chức nên nhận bản án nghiêm khắc hơn vì góp phần gây ra cái chết của hàng chục người. Hơn 50 triệu dân mạng Trung Quốc đã thảo luận về chủ đề này trên Weibo tính đến chiều qua. Theo AFP, tai nạn sập nhà không phải hiếm ở Trung Quốc do tiêu chuẩn an toàn lỏng lẻo và nạn tham nhũng tràn lan. Vào tháng 7 vừa qua, một khách sạn giá rẻ ở thành phố Tô Châu cũng đã bị sập, khiến cho 17 người thiệt mạng. Sáng sớm hôm nay, một tuyến tàu hỏa đường dài đã bất ngờ tông trúng chiếc xe van gần thành phố Sydney, Úc. Hậu quả khiến cho đoàn tàu bị trật một phần khỏi đường ray. Tất cả mọi người bị mắc kẹt và nhiều nạn nhân chịu thương tích nhẹ. Tai nạn xảy ra lúc 4 giờ 15 phút sáng theo giờ địa phương, khi chuyến tàu 4 toa đã tông phải xe van ở gần Wollongong, cách Sydney khoảng 90 km về phía nam. Do cú đâm quá mạnh, toa tàu đầu tiên bị văng ra xa, còn toa thứ hai cũng bị xô lệch. Nhân viên cứu hỏa đã giải thoát cho bác tài bị mắc kẹt. Có 4 người được đưa tới bệnh viện, gồm tài xế, bảo vệ và 2 trong số 9 hành khách có mặt trên tàu. Cảnh sát đã phong tỏa hiện trường và đang tìm kiếm một người tẩu thoát. Chiếc xe van không có người bị bỏ lại trên đường ray vào thời điểm chưa xác định. Mưa lớn liên tiếp gây lũ lụt và sạt lở đã khiến hơn 60 người chết ở Ấn Độ trong vài ngày qua. Dòng nước đục ngầu mang theo bùn đất
đã nhấn chìm một vùng rộng lớn của bang Uttarakhand, miền Bắc. Quân đội và quan chức ứng phó thiên tai đã dùng xuồng và trực thăng để thực hiện nhiệm vụ cứu nạn, nhưng 34 nạn nhân không thể qua khỏi, vài người khác mất tích. Cùng lúc đó, ở bang miền Nam Kerala, những vụ lở đất liên tiếp cũng đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 27 người. Cơ quan thời tiết Ấn Độ cảnh báo, mưa lớn sẽ tiếp tục trút xuống bang Kerala trong nhiều ngày, khiến cho hậu quả chồng chất. Ấn Độ thường xuyên hứng chịu thiên tai vào mùa mưa, kéo dài từ tháng 6 đến tháng 9. Tuy nhiên, mưa lớn vẫn xảy ra bất thường sau tháng 9 trong những năm gần đây. Nguyên nhân có thể vì biến đổi khí hậu, thiên tai ngày càng khó lường và để lại hậu quả thảm khốc hơn đối với hơn 1,3 tỷ người dân Ấn Độ. Một người đàn ông Israel cố bám trên khinh khí cầu nhưng sau đó rơi xuống đường tử vong vào hôm qua 19 tháng 10. Cảnh sát Israel chưa rõ nguyên nhân vì sao người đàn ông lại bám vào giỏ khinh khí cầu khi nó bay lên. Truyền thông đưa tin nạn nhân là một thành viên của đội hỗ trợ bay khinh khí cầu. Cảnh sát nói thêm, nạn nhân đã ngã xuống tại một tuyến đường bộ miền Bắc đất nước từ độ cao khoảng 100 mét. Trong khi đó, người lái khinh khí cầu đã đáp xuống an toàn. Đài truyền hình của chính quyền quân sự Myanmar cho biết hơn 5.600 tù nhân chính trị vừa được phóng thích. Họ bị bắt giam do biểu tình phản đối đảo chính vào hồi tháng 2. Đài nhà nước còn cung cấp video các phạm nhân bước ra khỏi nhà tù. Tuy nhiên, các nhà hoạt động và truyền thông địa phương cho hay nhiều tù nhân đã nhanh chóng bị bắt giam trở lại, bao gồm nhiều chính trị gia và phóng viên. Trước đó, chính quyền quân sự Myanmar cũng đã từng nhiều lần phóng thích tù nhân. Đối với vụ thả người mới đây, Liên Hợp Quốc hoan nghênh nhưng cũng đánh giá rằng chính quyền quân sự thả người vì áp lực của cộng đồng quốc tế chứ không phải vì thay đổi quan điểm đàn áp. Chính quyền quân sự Myanmar sau đó tái khẳng định họ cam kết bảo vệ hòa bình và dân chủ. Lời tuyên bố này đi ngược với những hành động trấn áp tàn bạo của quân đội do Thống tướng Min Aung Hlaing dẫn đầu. Ủy ban điều tra thuộc Hạ viện về vụ tấn công Capitol vào hôm thứ Ba 19 tháng 10 đã nhất trí cáo buộc ông Steve Bannon khinh thường Quốc hội. Cuộc biểu quyết ghi nhận 9 phiếu thuận, không phiếu chống từ 7 nghị sĩ Dân Chủ và 7 nghị sĩ Cộng Hòa. Ủy ban cảm thấy sốc vì ông Bannon, một đồng minh lâu năm của cựu Tổng thống Donald Trump, từ chối tuân theo trác hầu tòa về giao nộp hồ sơ và ra điều trần, phục vụ công cuộc điều tra. Hãng tin Reuters liên hệ luật sư của ông Bannon vào chiều qua nhưng họ từ chối trả lời. Trước khi rời nhiệm sở vào tháng 1, ông Trump đã ân xá cho đồng minh Bannon về cáo buộc lừa dối những người ủng hộ cựu Tổng thống. Gần đây, ông Trump cũng kêu gọi các đồng minh cũ từ chối lệnh triệu tập của Ủy ban điều tra Hạ viện với lý do ông Trump nên được hưởng đặc quyền hành pháp của Tổng thống. Ông Bannon, thông qua luật sư, cũng cho biết sẽ không hợp tác với Ủy ban điều tra, ít nhất cho đến khi đặc quyền hành pháp của ông Trump bị tòa án chính thức bác bỏ, hoặc là một thỏa thuận hòa giải giữa các bên được tiến hành. Hơn 670 người đang nhận cáo buộc hình sự do tấn công Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1, đánh dấu vụ việc kinh hoàng nhất nơi trái tim của nền dân chủ Mỹ từ năm 1812. Hiện, Ủy ban điều tra Hạ viện đã ban hành 19 lệnh triệu tập những người có liên quan ra cho lời khai. Trong báo cáo, Ủy ban cho rằng ông Bannon đã có những phát biểu thể hiện biết trước chuỗi sự kiện cực đoan ngày 6 tháng 1. Ông Bannon hôm 5 tháng 1 phát biểu trên podcast rằng mọi thứ sẽ bị phá vỡ vào ngày mai. Thật vậy, ngày hôm sau, hàng ngàn người ủng hộ ông Trump đã xâm chiếm tòa nhà Quốc hội. Sự việc hỗn loạn khiến cho 5 người tử vong hôm đó và một cảnh sát Quốc hội qua đời hôm sau do bị thương nặng trong lúc bảo vệ các nghị sĩ. Hàng trăm cảnh sát bị thương và 4 cảnh sát tự kết thúc sinh mạng vì những ám ảnh gây tâm lý dai dẳng. Cựu Tổng thống Donald Trump điềm nhiên vẫy tay chào những người phản đối mình bên ngoài tòa tháp Trump vào hôm thứ Hai 18 tháng 10. Lúc đó, ông Trump vừa ghi hình cho lời khai theo yêu cầu của tòa án New York trong một vụ án dân sự. Theo Reuters, một người biểu tình đã gào lên khi nhìn thấy cựu Tổng thống. Ông là kẻ thất bại, Donald Trump. Hãy chấp nhận điều đó. Benjamin Dictor, luật sư của ông Trump cho biết, cựu Tổng thống đã ghi hình cho lời khai của tòa tháp Trump tại trung tâm quận Manhattan vào hôm thứ Hai. Luật sư nói thêm, Ngài Tổng thống đã hành xử theo mong đợi của mọi người. Ông trả lời mọi câu hỏi theo cách mà chúng ta kỳ vọng ở Trump. Tuần trước, thẩm phán tòa án tối cao New York Doris Gonzalez đã yêu cầu ông Trump cho lời khai liên quan vụ kiện dai dẳng bắt nguồn từ mâu thuẫn năm 2015. Ngày 16 tháng 6 năm đó, trong chiến dịch tranh cử, ông Trump đã bình luận về người nhập cư từ Mexico là mang theo chất kích thích, mang theo ý đồ phạm tội. Họ gồm những kẻ cưỡng bức. Phát biểu này khiến cho nhiều người tức giận và tụ tập phản đối tại tòa tháp Trump.
Sau đó, họ nộp đơn kiện tập thể cho rằng các bảo vệ tòa nhà đã tấn công mình. Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI tiến hành khám xét 2 ngôi nhà của người dân của nhà tài phiệt Nga Oleg Deripaska ở New York và Washington. Theo đại diện của tỷ phú nói với Reuters hôm 19 tháng 10, người đại diện nói thêm, tỷ phú Deripaska không phải chủ sở hữu của các căn nhà này. FBI khám xét nhà theo lệnh tòa án liên quan đến các lệnh trừng phạt của Mỹ năm 2018 đối với các cá nhân Nga bị cáo buộc liên quan can thiệp bầu cử Mỹ năm 2016. Tỷ phú Deripaska nằm trong danh sách đen của Washington, cùng với nhiều nhân vật có tầm ảnh hưởng lớn ở Nga và sở hữu mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Tuy nhiên, Washington đã dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với 2 công ty của ông Deripaska là gã khổng lồ trong ngành nhôm Rusal và tập đoàn mẹ Ant Group. Tỷ phú Nga cũng đã đệ đơn kiện để đảo ngược lệnh trừng phạt, nhưng hồ sơ của ông bị tòa bác bỏ vào tháng 6 vừa qua. Hiện FBI từ chối bình luận về tiến trình điều tra. Video của nhân chứng cho thấy những người biểu tình phá bỏ rào chắn xung quanh tượng đài ở quảng trường Dignidad thuộc thủ đô Santiago, Chile vào hôm 18 tháng 10. Biểu tình diễn ra sôi nổi trong những ngày gần đây trên khắp Chile nhân dịp kỷ niệm lần thứ 2 phong trào phản đối bất công và đòi cải cách xã hội. Làn sóng này buộc chính phủ thành lập một ủy ban đại diện để xem xét sửa đổi hiến pháp. Hàng ngàn người đang xuống đường biểu tình, hầu hết diễn ra ôn hòa do các tổ chức xã hội lãnh đạo. Tuy nhiên, một số vụ bạo lực được ghi nhận hôm thứ Hai, bao gồm hôi của và đốt ô tô. Phong trào biểu tình chấn động năm 2019 chứng kiến cả những lần tổ chức lớn, ôn hòa và một số vụ nổi loạn nhỏ, khiến cho ít nhất 30 người chết và để lại bãi chiến trường ngổn ngang ở thủ đô. Hiện Chile sắp bước vào cuộc bầu cử tổng thống và lập pháp vào ngày 21 tháng 11. Cử tri đang chia rẽ sâu sắc giữa một bên là cánh tả kêu gọi thay đổi xã hội và một phe bảo thủ muốn giữ nguyên hiện trạng. Cảnh sát biển Tây Ban Nha lại vừa giải cứu 70 người di cư trên Đại Tây Dương vào hôm 19 tháng 10, đưa họ đến nơi an toàn lánh nạn thuộc đảo Gran Canaria. Các nạn nhân gồm 64 đàn ông và 6 phụ nữ được cứu sống ngoài khơi quần đảo Canary, cách bờ khoảng 22 km. Tất cả đều có sức khỏe khá tốt, ngoại trừ một người đàn ông cần phải sơ tán bằng trực thăng. Đắm tàu, mắc kẹt giữa biển, hạ thân nhiệt và đối mặt với tử thần. Tất cả lại trở thành chuyện thường ngày xung quanh quần đảo Canary khi hàng vạn người từ châu Phi nghĩ rằng họ chẳng còn gì để mất và liều một phen trên hành trình đến châu Âu làm lại cuộc đời. Dữ liệu của Bộ Nội vụ Tây Ban Nha cho biết hơn 14.700 người di cư đã tới quần đảo Canary từ đầu năm đến ngày 15 tháng 10, cao hơn 83% so với cùng kỳ năm ngoái. Quần đảo thuộc Tây Ban Nha đang đối mặt với làn sóng người di cư dâng cao nhất hàng thập kỷ, đặt ra bài toán hóc búa cho cư dân và chính quyền địa phương. Vấn đề thức ăn, nơi cư trú, sự an toàn, tình trạng tội phạm đều rất khó giải quyết triệt để. Trong khi đó, cuộc xung đột triền miên và đại dịch hoành hành ở lục địa đen khiến cho nhiều cư dân châu Phi lại khăn gối bước vào hành trình nguy hiểm. Trong khi đó, tại đảo La Palma, cũng thuộc quần đảo Canary, chuyên gia núi lửa nói rằng họ không thể dự đoán khi nào núi lửa Cumbre Vieja sẽ ngừng phun trào sau một tháng thức giấc. Dòng dung nham đã nuốt chửng 800 hecta đất, hủy hoại 2.000 ngôi nhà và các trang trại của người dân. Một chuyên gia thuộc Viện Địa lý Tây Ban Nha cho rằng không nhìn thấy bất kỳ dấu hiệu nào của núi lửa sẽ sớm kết thúc đợt phun trào mạnh mẽ. Các nhà khoa học còn nói, dung nham núi lửa bao phủ diện tích rộng lớn hơn so với các đợt phun trào trước đây, gần 7.000 người phải sơ tán. Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ Alejandro Mayorkas có kết quả xét nghiệm dương tính COVID-19 vào sáng ngày 19 tháng 10. Truyền thông Mỹ đưa tin, Bộ trưởng đã tiêm vaccine phòng ngừa. Các đài CNN và NBC dẫn lời người phát ngôn cho biết, Bộ trưởng Mayorkas dương tính COVID-19 sau khi xét nghiệm định kỳ trước một chuyến đi. Ông chỉ có triệu chứng nhẹ, đã tiêm phòng đầy đủ, đang tiến hành cách ly và làm việc tại nhà theo các hướng dẫn của CDC và cơ quan y tế. Việc truy vết tiếp xúc đang được tiến hành. Trong một biện pháp nhằm dẹp bỏ hàng rong, nhà chức trách quản lý cộng đồng Huaraz ở Peru đã dùng vòi rồng phun thẳng vào hàng quán ven đường trong ngày 18 tháng 10. Người dân tức giận và gào lên phản đối hành động thẳng tay của cảnh sát. Một số người còn cố trèo lên xe tải chở nước. Quan chức địa phương gọi tên Jorge Meja cho biết, những người bán hàng rong không chịu sử dụng các quầy thiết lập sẵn ở chợ mà cứ tiếp tục buôn bán trên vỉa hè, gây cản trở cho người đi bộ. Quan chức nói thêm, họ sử dụng vòi rồng là nhằm tránh đụng độ và thương vong. Mở màn chuyên mục khám phá bí ẩn sẽ được điểm danh hàng ngày cuối bản tin nóng.
Mời quý vị cùng đến với những kim tự tháp huyền bí ở Ai Cập. Đối với hầu hết chúng ta, kim tự tháp thời Ai Cập cổ đại chỉ là những địa điểm du lịch hấp dẫn. Tất nhiên vào lúc trước khi đại dịch Covid-19. Thế nhưng, quét nhà ra rác, càng nghiên cứu, tìm hiểu, khám phá, giới khoa học còn phát hiện nhiều điều bí mật gây sửng sốt. Một trong những điều khó hiểu nhất liên quan đến những căn phòng bí mật của đại kim tự tháp Giza. Năm 1993, robot Upuat đã bò trườn khắp khu lăng tẩm và phát hiện một căn phòng nhỏ ở góc nam kim tự tháp, nằm khuất sau một không gian trống, và tiếp đó, cánh cửa ra vào thứ hai được phát hiện. Đáng chú ý, dù không ai được ghi nhận bước vào căn buồng này trong khoảng 9 năm, nhiều vết xước khá mới xuất hiện trên các bức tường và trần nhà. Một bí ẩn khác về công nghệ được dùng để xây dựng kim tự tháp. Nhà hóa học Joseph Davidovich khẳng định các khối đá được tạo ra xếp chồng lên nhau, khối này đặt lên khối kia. Điều này giải thích vì sao những khối đá nặng như vậy được xây dựng mà không hề có kẽ hở. Tuy nhiên, các nhà địa chất và cổ sinh học cho rằng các khối đá này là đá trầm tích đã qua xử lý, do đó bác bỏ lý thuyết của Davidovich. Vẫn không có kết luận cụ thể về việc này. Trong khi đó, bí ẩn nổi tiếng nhất liên quan đến lời nguyền lăng mộ của vua Tutankhamun. Bắt đầu nghiên cứu lăng mộ nổi tiếng này vào năm 1922, Howard Carter và các nhà thám hiểm đã tìm thấy mảng bám với các dòng chữ cảnh báo. Sự trừng phạt thảm khốc sẽ giáng xuống đầu những ai mở ra khu lăng mộ được niêm phong kín kẽ. Carter không tin vào lời nguyền. Thế nhưng năm 1930, 22 người đã qua đời trong đoàn thám hiểm năm xưa khi lăng mộ được mở, cũng như một số thành viên trong gia đình họ mất đột ngột. Đây là một bí ẩn rất khó kiểm chứng. Mọi việc có lẽ chỉ là ngẫu nhiên trùng hợp. Một giả thuyết cho rằng chất độc đã được tẩm trên các bức tường và quan tài, nhưng cũng không rõ thực hư như thế nào. Nếu quý vị có cao kiến gì về những bí ẩn nói trên, xin hãy để lại bình luận. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và một khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.